Chào các bạn nha, mình có cái đèn pin nó bị tình trạng là nhấn vậy nó mới sáng này các bạn này, lúc sáng tắt ha, rất là chậm chập. Thì mình hướng dẫn các bạn sửa nó nha. Thì trước khi sửa mình sẽ tháo ra nha các bạn, kiểm tra nó bị vấn đề gì. Thì những cái dòng đèn pin này các bạn, người ta sử dụng rất là nhiều luôn ha. Nó vì giá thành rẻ và cái mẫu mã thì cũng tương đối ha, không có xấu lắm. Cái này thì không thiên về để soi đèn dọi xa nha các bạn, mà chỉ là để soi những cái vật ở gần thôi, thì chứ soi xa thì người ta không có sử dụng nhiều ha. Dưới cái phần nội thất của nó đơn giản lắm các bạn, là một cái giống như vượt muỗi nó có một cái cục pin như thế này, cục ắc quy nha các bạn, ắc quy khô, và nó xài cái nguồn điện áp 220, áp trực tiếp luôn để sạc cho cái cục pin 4V này nha các bạn. Cho nên các bạn sử dụng cái đèn pin này thì phải tuyệt đối là không được cắm điện. Khi mà cắm điện rồi mình sử dụng, mình sửa chữa gì ở đây nha, nó sẽ giật đó các bạn. Cho nên cái này thì nó không phải là dòng điện cắt đi bình thường ha. Đó, lúc sáng lúc tắt rất là khó chịu. Đây mình nghi ngờ nó ở phần công tắc đó các bạn, công tắc lúc được lúc không ha. Rồi, nó rất là rơi này các bạn thấy, để ý này, rất là lắc ha, nó không có cứng đó các bạn. Lúc sáng lúc không ha. Đó, nhấn vậy thì nó sáng này, vậy thì nó hư cái ở cái công tắc này thôi. Để sửa được cái này các bạn, mình sẽ phải tháo cái công tắc ra các bạn thì mới làm được nha. Rồi mình sẽ tháo luôn cái dây pin ra ha. Đó, các bạn nhớ ha, cộng trừ đây. Đó, lát nữa mình sẽ đánh dấu nó nha các bạn. Mình sẽ đánh dấu đây là trừ ha. Đó, trừ nha các bạn. Rồi hoặc các bạn chụp hình lại nha. Cái phần dây dương của cái bóng đèn led ha, mình sẽ tháo ở phần công tắc nha các bạn. Đó, này mình tháo luôn. Còn đây là dây âm này, dây âm của đèn này, dây âm chung ha. Rồi, còn đây là phần dây nguồn. Dây nguồn thì các bạn không cần nhớ, đấu dây nào cũng được ha. Đó, giờ mình sẽ cho chì vô để mình tách, lấy được cái phần lấy được cái công tắc ra nha các bạn. Cái phần tiếp xúc của công tắc này các bạn, nó bị dơ nha các bạn. Đó, các bạn lau sạch sẽ cái phần này đi ha. Các bạn không cần để tháo cái viên bi nó nằm ở trong đây á. Cái phần này các bạn không cần tháo nha, các bạn tháo cái phần tiếp xúc này thôi. Đó, đây này, nhỏ xíu này. Đó, các bạn làm sạch cái chỗ này đi là được nha. Nét cho các bạn xem nha. Đó, mình đã chà sạch cái phần này rồi ha. Rồi mình sẽ đặt trở lại nha các bạn. Cái này thì đòi hỏi sự khéo léo chút xíu nha các bạn. Đó, cái thanh trượt này các bạn này, nó trượt ở vùng nào thì nó sẽ ra cái đầu dây ở phía sau này các bạn ha. Các cái công tắc của Trung Quốc đèn Trung Quốc giá rẻ nó hay hư những cái lặt vặt này, nó như thế này nè. Đó, nó trượt như vậy ha, lâu ngày nó bị vo các bạn.
Rồi mình đã sửa được cái công tắc này đó các bạn, đó nó ngon lành, nó còn viên bi trong đây ha. Đó rồi các bạn sửa lại những cái chân cắm này để cho nó về đúng vị trí ban đầu của nó ha, rồi các bạn gắn vô hàng thôi. Đó mình đã hàn xong rồi nha các bạn. Đó, công tắc thì nó có đường dây vào ha, và đèn phía sau này, đèn phía sau là cái dây đỏ này ha, còn cái cọc dương của cái đèn phía trước á, thì nó chính là cái cọc này nha các bạn. Đó bây giờ mình sẽ bấm thử công tắc ha. Rồi nó đã sáng rồi nha các bạn. Đó nó đã sáng là bình thường, nó không có bị nhập nhem nữa ha. Rồi đã xong. Rồi mình sẽ kết thúc video tại đây nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào tạm biệt các bạn.